Hello, chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm slime. Bắt đầu thôi, chúng ta cần đồ đựng. Tiếp theo chúng ta cần có một chai hồ nước nha. Và nữa là một nước lọc để và xà phòng. Theo nữa là dầu rửa bát nha các bạn. Và chúng ta cùng bắt đầu làm thôi. Trước tiên chúng ta sẽ đựng đồ khuấy và đồ đựng chúng ta sẽ đổ vào chai hồ nha. Các bạn đổ tùy theo lượng các bạn làm thôi. Theo các bạn hãy đổ hồ vào cho bằng với lượng các bạn làm. Và chúng ta sẽ khuấy đều lên nhé các bạn. Mình cho ít hồ. Và đây thì chúng ta sẽ làm dễ hơn. Với công thức chúng ta sẽ cho dầu vào. Các bạn hãy cho dầu vào nhiều để chúng ta được nhiều slime rất là to nhé. Các bạn cần cho tùy theo các bạn lượng. Và mình sẽ cho nhiều để thành slime tí các bạn cùng mình xem nhé. Đây, và đây chúng ta sẽ khuấy lên. Các bạn khuấy đều lên để cho nó tạo thành dung dịch slime với nhau và được nhiều hơn nhé. Khuấy lên thôi. Tiếp theo chúng ta hãy lấy nước đổ vào xà phòng. Hay đổ vào, chúng ta đổ ít để nó kết lại được nhanh hơn. Các bạn đổ ít để bắt đầu khuấy xà phòng lên. Để tí chúng ta hòa hợp dung dịch với dung dịch bên mình làm keo chỗ dầu rửa bát này đây. Và đây chúng ta hãy đổ vào và đổ vào từng giọt một nhé. Và khuấy đều lên cho lúc nào nó đông thành một cái cục nhỏ đi nha. Thì đây là nó đã gần đông lại rồi, các bạn cứ tiếp tục đổ xà phòng vào nhé. Đây, các bạn cứ tiếp tục và đổ và khuấy lên nha. Nó đã gần đông thành cục rồi đó các bạn. Đây, chúng ta đây. Các bạn cứ đổ và khuấy lên nhé. Dung dịch của chúng ta sắp thành rồi. Và bây giờ chúng ta khuấy lên. Và sang đoạn theo là bây giờ chúng ta đã làm khuấy được một lúc rồi. Và nó đã ra rất là nhiều nước. Các bạn nên chắt nước đi để slime chúng ta chắc hơn, không bị nhiều nước nha. Đấy các bạn, rất là hay. Đấy, các bạn cứ chắt nước cho lúc nào nó hết ướt thì thôi nhé. Và đây, chúng ta đây thành quả của chúng ta. Các bạn hãy thấm nước để cho nó đỡ dính hơn nhá. Đây, nó vẫn còn rất là dính nhiều cho nên các bạn nên thấm nước đi để chơi cho nó dễ hơn. Và sau khi lúc mình chơi đây thì mình không chơi nhiều cho lắm thì nó vẫn còn dính. Các bạn nhớ chơi. Và đây các bạn cứ nghịch nhiều lên thì nó không dính. Và video của mình cũng chỉ dạy các bạn làm thôi. Và mình chưa chơi nhiều cho lắm. Thì bye bye, chúc các bạn thành công. Nếu bạn thành công